Chào mừng mọi người quay lại với kênh của mình là Nhị Quang. Video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người viết mã để điều khiển nhân vật bằng cách click chuột. Tôi sẽ dùng camera ray để xác định vị trí click chuột trong môi trường 3D. Trong doc của Godot có hướng dẫn, mình sẽ cho các bạn xem. Đây chính là trang doc của nó. Các bạn muốn biết thêm chi tiết thì các bạn hãy đọc cái trang này. Còn công việc của mình chỉ cần copy đoạn code trên trang này vào trong game của mình và tùy chỉnh lại sao cho phù hợp. Thì đoạn code nó nằm ở đây. Mình sẽ copy hết đoạn này. Thì cái đoạn mã camera ray này mình sẽ gắn nó vào trong cái nút camera này luôn. Mình sẽ tạo một cái script mới, lựa vị trí lưu, mình sẽ đặt tên cho nó là camera ray, tạo. Rồi mình sẽ dán cái mã hồi nãy mình vừa copy vào. Ở đây nó có khai báo biến cam này có nghĩa là camera 3D, mà hiện tại cái code của mình á đang được gắn vào camera 3D nên mình không cần phải khai báo cái biến này ở đây nữa. Khi mà mình xóa đi cái biến á thì cái biến này nó bị mất rồi. Mình sẽ sửa lại nó thành cell có nghĩa là bản thân nó đó, bởi vì bản thân nó là camera mà. Mình sẽ sửa lại cell. Ở trên đây nó cũng bị thay luôn rồi, mình sẽ gọi lại camera 3D. Đấy. Như vậy là đã xong phần code camera ray. Thì mình sẽ in cái giá trị ra để cho các bạn kiểm tra. Reset. Rồi mình sẽ play game. Cái giá trị xuất ra của nó là trống rỗng, bởi vì hiện tại là cái thằng camera này nó chưa có target được cái đối tượng mà con chuột mình nó trỏ vào. Nếu các bạn xem lại doc thì các bạn sẽ thấy trong doc nó nhắc đến collision rất là nhiều. Vì vậy mình phải thêm một cái collision vào phần nền đất để cho camera ray nó nhận ra. Mình sẽ sửa tên nó lại là ra đi. Đây là nền đất. Mình sẽ tạo ra cho nó một cái collision object, bởi vì thằng Godot nó chỉ tương tác được với collision thôi. Ở cái nút nền đất này các bạn bấm chuột phải cho mình, tạo mới cho mình một cái collision shape 3D. Nhưng mà ở đây nó lại báo lỗi, nó nói của mình là thằng collision shape này á, nó chỉ có thể làm con của area 3D, static body, grid body hoặc character body thôi. Nhưng hiện tại mình đang gắn nó cho mesh instance nên nó không có đúng. Thì bây giờ mình sẽ tạo lại một node tên là, thì cái mặt đất nó cố định mà, mình sẽ chọn là static body. Sau đó mình kéo cái mặt đất này vào cái static body này, sau đó kéo cái collision shape này làm con của static body. Thì bây giờ nó đã bớt báo một lỗi rồi. Giờ nó tiếp tục báo là mình chưa có tạo một cái shape. Thì các bạn qua bên đây, các bạn bấm vô chỗ shape này, tạo mới cho mình một shape. Thì hiện tại mình đang tính nó là mặt đất thôi nên nó không có hình dạng gì hết. Mình sẽ chọn cái work boundary shape. Đây là cái shape mà mặt đất. Các bạn bấm vô là xong, các bạn không cần phải khai báo gì thêm. Cơ bản vậy thôi. Thì cái mặt đất của nó là nó tính theo trục y nha. Mặt đất nằm ngang thì trục y chỉ lên. Đây, nó đơn giản vậy thôi. Rồi bây giờ các bạn chạy lại game. Đấy, bây giờ các bạn đưa chuột thì nó đã tìm được cái tọa độ của con chuột rồi. Cái position ở đây có nghĩa là tọa độ của con chuột.
Để cho dễ nhìn thì bây giờ mình sẽ tạo một con trỏ đơn giản bằng cách sử dụng Messington thôi. Các bạn bấm vào Order Noise, gõ cho mình Messington, hoặc các bạn chọn bên cái phần tab này, bởi vì mình đã từng có tạo rồi. Thì ở bên tab 3D nó sẽ như thế này, trống lỏng. Các bạn chỗ Mesh, các bạn tạo cho mình một cái là Torus Mesh, nó là cái hình chiếc nhẫn. Ở đây thì nó có cạnh, mình muốn chỉ là hiển thị con trỏ thôi, nên mình không cần nó có nhiều đa giác quá, nên mình giảm bớt xuống còn 3. Ở đây 64 cho nó có hình tròn, mình muốn nó nhỏ lại chút. Cơ bản vậy đi. Kế tiếp mình sẽ tạo một cái master cho nó. Chỗ shading này mình không cần nó hiển thị shading luôn, mình sẽ chọn Inshade. Từ đó chọn màu, thì thường con trỏ nó sẽ màu xanh lá. Xanh lá thì mình để vào xanh lá là 255, còn 201 lại để không. Đấy. Sau đó mình sẽ lưu cái cảnh này thành mình sẽ tạo mới thư mục, đặt tên là UI. Mình sẽ đặt tên nó là String Cursor. Đây, mình lưu nó lại, mình đã có một cái String Cursor. Sau đó mình sẽ đem nó vào trong màn hình game để xem. Đây là con trỏ chuột. Nhìn cũng khá ổn, mình sẽ đặt lại tên nó ở đây luôn. String Cursor. Rồi, lưu, vậy là xong. Kế tiếp là mình muốn khi mà mình click chuột ở vị trí nào đó thì nó sẽ tự động tạo ra một cái con trỏ ở đó luôn. Thì để làm được điều này mình sẽ chỉnh sửa lại cái con này một chút. Thì hiện tại cái con này nó sẽ chạy liên tục. Giờ mình muốn coi chỉ chạy khi mình bấm chuột phải thì mình sẽ sửa tên hàm này lại. Get màu. Đây, ở đây delta không cần, mình bỏ luôn. Chỗ này reset thì mình sẽ cho nó trả về cái giá trị position thôi. Hiện tại á thì khi mà nó trả về là một cái dictionary, nó có rất nhiều giá trị đấy, như các bạn thấy. Nhưng mà mình chỉ muốn lấy giá trị position này thôi, thì mình sẽ gõ return research chấm position. Như vậy khi mà mình gọi cái hàm này, nó sẽ chỉ trả về cái position ở đây thôi, và cái giá trị trả về của nó là một vector 3, nên ở chỗ khai báo hàm mình sẽ cho nó định dạng là vector 3 luôn. Rồi, bây giờ mình sẽ viết mã để nhận tín hiệu chuột phải. Thì đầu tiên thì các bạn cũng phải cài đặt cái tín hiệu chuột phải. Ở đây có tín hiệu chuột giữa rồi, thì mình sẽ gõ R click. Sau đó mình chọn chuột phải, right mouse button. Đấy, mình đã khai báo xong. Bây giờ mình sẽ sử dụng, mình sẽ viết hàm phân. Tất nhiên là mình sẽ chọn cái hàm input. Nếu event được ấn là right click thì sẽ trả lại giá trị của get mouse click. Đấy, bây giờ mình sẽ chạy. Rồi giờ các bạn sẽ không còn thấy nó hiển thị giá trị liên tục ở đây nữa. Mình sẽ bấm chuột phải. Đấy, chuột phải, nó đã hiển thị tọa độ rồi này. Bây giờ mình sẽ gắn cái string cursor đó vào cái tọa độ này. Thì để gắn, trước khi gắn thì mình cũng phải khai báo nó. Nó gọi khai báo biến, gọi là
Ring Cursor Model Scene chứ Scene bằng loát. Sau đó mình sẽ chọn cái Ring Cursor Scene đó. Để cho co gọn đẹp thì mình sẽ tạo một cái hàm đặt tên là Show Ring Cursor. Thì hàm này có tác dụng là gì? Là đầu tiên mình sẽ thêm cái Ring Cursor đó vào trong game. Mình sẽ khai báo là Ring Cursor bằng Ring Cursor Scene chấm instant t thì mình đọc cho dễ nhớ đó mà. Sau đó mình sẽ thêm nó vào camera đi. Đấy, ở chỗ này mình sẽ kéo camera vào. Sau đó mình chấm schild Ring Cursor. Thì thằng Ring Cursor được thêm nó sẽ là con của thằng camera. Mình không thêm vào cam gimbal hay là camera 3D bởi vì hàng này di chuyển. Mà khi hàng này di chuyển á, thì thằng Ring Cursor này cũng di chuyển luôn. Nhưng mà mình chỉ muốn nó hiển thị cái vị trí mình bấm chuột thôi, mình không muốn nó di chuyển. Nên mình sẽ add nó vào camera thôi. Mình mới thêm vào game nhưng mà mình chưa có đặt vị trí nó. Thì mình sẽ đặt vị trí của nó là bằng get mouse click. Thì mình sẽ ở đây thêm một cái là post. Kế tiếp sẽ gõ Ring Cursor chấm position bằng post. Post ở này mình sẽ là post delta 3. Mình sẽ định dạng kiểu biến luôn. Rồi delta void. Như vậy xong rồi. Chỗ frame này á, mình xóa đi. Mình sẽ gõ là show Ring Cursor. Thấy không? Bây giờ nó gợi cho mình là mình sẽ đặt cái giá trị là post vào đây và định dạng nó là vector 3. Thì vector 3 nó sẽ là get mouse click. Get mouse click. Giờ mình sẽ chạy game. Khi mình click chuột, đấy, bây giờ mình click chuột nó đã xuất hiện cái vòng tròn rồi. Như vậy là mình đã lấy được cái vị trí mà mình click chuột trên nền đất. Nhưng mà bình thường thì nó sẽ chuyển động rồi nó biến mất chứ nó không có hiển thị như vậy. Thì mình sẽ tạo cái hiệu ứng cho nó. Thì kế tiếp mình sẽ khai báo một cái khá hay trong Godot, đó là string. Cái này mặc định các bạn gõ theo mình thôi. Get tree, read new, read string. Như vậy là các bạn đã tạo được một cái string rồi. Thì kế tiếp mình sẽ gõ tw chấm string property. Thì các bạn muốn xem chi tiết, các bạn bấm Ctrl chuột trái vào string property. Đây nó sẽ cho mình một cái gọi là ví dụ. Đây, va string bằng read string. String property. Cái này là tên đối tượng, rồi thuộc tính đối tượng, rồi giá trị muốn đến, và đây là thời gian. Thì tên đối tượng sẽ là Ring Cursor. Thuộc tính muốn đến thì mình muốn nó thu nhỏ đi, thu nhỏ cho đơn giản. Mình sẽ chọn là scale. Thu nhỏ thì thu nhỏ về 0, vector 3, 0. Thường mấy cái thuộc tính này nó sẽ đều là cursor này. Các bạn thấy đây, cursor thì thuộc tính scale đây, scale bằng 1, nhưng mình kéo về 0 là biến mất đúng không? Đấy, đơn giản vậy thôi. Scale 0, sau đó mình sẽ chọn nó mất bao lâu để cho nó scale nó về 0 thì mình chọn 0.5 thôi, nửa giây. Đúng không? 0.5 là nửa giây đúng không? Đúng rồi, nửa giây. Và bây giờ mình sẽ bấm chạy game. Mình sẽ bấm chuột phải. Đấy.
các bạn thấy nó đã teo nhỏ rồi, biến mất rồi, nhưng mà nó vẫn còn ở trong game. Các bạn có thể kiểm tra bằng cách vào cái cảnh mà mình chạy game á, các bạn bấm vào phần remote rồi các bạn mở cái thư mục này ra. Hồi nãy mình gắn ở camera mà, phải không? Thì bây giờ các bạn thấy phần Ring Cursor nó vẫn tồn tại ở đây, nó không biến mất, nó chỉ là kích thước của nó về không thôi, nên mình không nhìn thấy nó. Mình muốn cho khi mà nó thu nhỏ về không thì cái thằng Ring Cursor này sẽ tự động xóa ra khỏi game luôn. Thì để làm được điều này thì Twin nó cũng hỗ trợ cho mình cứ tiếp tục gõ Twin, sau đó các bạn gõ Twin callback. Callback này nghĩa là khi mà thằng Twin nó chạy xong, nó sẽ chạy cái hàm ở bên trong này. Thì trong Godot nó có cái hàm thủy tên là query, không biết mình đọc đúng hay không, nhưng mà mình sẽ gõ là Ring Cursor chấm query. Đấy. Các bạn bình thường á muốn xóa một cái nào đó khỏi game á thì mình dùng Ring Cursor, đúng không? Gõ tên đối tượng rồi gõ query. Đấy, bình thường các bạn phải gõ như thế này, nó có dấu ngoặc nha, ở trong doc nó cũng có này, các bạn có thể bấm vào để đọc we're free. Đấy, nó sẽ xóa cái nốt này. Nhưng mà khi các bạn để bất kỳ cái hàm nào mà trong một cái phương thức nào mà có chữ callback á, thì các bạn không cần phải ghi dấu ngoặc này, nó chỉ đơn giản là vậy thôi. Rồi bây giờ mình sẽ chạy game, mình sẽ nhấp chuột rồi mình sẽ kiểm tra lại xem mấy con trỏ đó nó còn tồn tại trong game hay không. Rồi nhá, các bạn vô camera các bạn đã không còn thấy cái con trỏ nào ở đây nữa, mặc dù mình đã click chuột rất nhiều. Kế tiếp mình sẽ viết mã để cho nhân vật di chuyển đến vị trí mà mình click chuột. Mình sẽ sử dụng Navigation Agent của Godot và nó cũng có trang doc. Các bạn hãy vào trang này để đọc chi tiết về cái chức năng này. Các bạn đọc tới phần cuối, các bạn sẽ thấy một cái phần gọi là Navigation Agent Script Template. Thì đây chính là cái mã mẫu của nó. Mình sẽ sử dụng dạng script 3D và áp dụng cho Character Body 3D. Đây là cái mã, mình sẽ copy mã đó, sau đó chuyển qua màn hình Godot. Mình sẽ mở cái cảnh bay Character này lên. Thì hiện tại mã mình code là mã Character 3D, nhưng mà cái node gốc của mình lại là node 3D bình thường thôi. Thì mình sẽ đổi cái node này lại thành Character Body 3D. Các bạn bấm thay đổi. Thì sau khi thay đổi các bạn sẽ thấy có thông báo ở đây, nó báo mình một cái lỗi là mình cần phải thêm collision shape 3D. Thì mình cứ làm theo yêu cầu thôi, bấm Execute, gõ collision shape 3D, tạo. Thì tạo xong nó lại báo lỗi, nó nói mình chưa tạo một cái shape. Thì qua đây mình sẽ tạo một cái shape bên đây. Thì thường nhân vật của mình sẽ chọn capsule shape 3D, sau đó điều chỉnh kích thước của cái shape này để cho nó ôm trọn cái nhân vật của mình. Đấy, như vậy là được rồi. Sau đó mình sẽ vào phần mã cái này, mình xóa hết đi, mình sẽ dán cái mã hồi nãy mình vừa copy vào. Sau khi dán xong thì các bạn đọc mã. Ở đây nó có một cái khai báo biến export tốc độ. Thì cái icon export này có tác dụng để cho nó hiển thị cái biến tốc độ ở bên tay phải. Ví dụ bình thường á mình khai báo biến không có export,
thì các bạn sẽ không thấy cái thông số nó nằm bên đây. Nhưng mà nếu thêm export ở đâu thì cái thông số biến nó sẽ nằm ở đây, các bạn sẽ có thể chỉnh trực tiếp ở đây, không cần phải chỉnh trong core, nó rất là tiện. Kế tiếp thì có một cái already, thì cái này hồi nãy mình có nói rồi là dùng để load một cái node trước khi mà core chạy. Thì hiện tại nó đang load một cái node tên là Navigation Agent 3D, mà bên cái cảnh của mình là không có cái node đó, thì mình sẽ tạo thêm cái node đó, mình sẽ gọi đúng tên nó Navigation Agent 3D. Đây, bạn bấm tạo. Các bạn cũng có thể sửa lại dòng này, không cần dùng get noise mà kéo trực tiếp này vào luôn để cho nó con nhìn nó gọn. Các phần dưới đây các bạn có thể đọc doc để biết thêm chi tiết, còn không thì các bạn chỉ cần chú ý cho mình cái hàm gọi là set movement target. Thì cái hàm này chính là cái hàm để xác định vị trí cho nhân vật di chuyển tới cái vị trí này. Thì các bạn muốn nhân vật đi tới đâu thì các bạn gọi cái hàm này và đưa cho nó cái tọa độ. Như vậy mình đã gắn xong mã navigation cho nhân vật. Thì cái mã này muốn hoạt động thì các bạn cần phải có một cái navigation map. Thì để tạo navigation map thì cũng đơn giản thôi. Các bạn chọn cái nền đất của mình đây, nền đất của mình là round này đúng không? Các bạn chỗ mesh, các bạn bấm vào, các bạn sẽ thấy có một dòng gọi là tạo navigation mesh. Các bạn bấm tạo. Thì như vậy là xong. Cái đó các bạn vào chỗ camera ray, các bạn sửa lại cái đoạn mã này cho mình. Thì ở chỗ này nó sẽ hiển thị con trỏ chuột 3D khi mà mình bấm. Bây giờ mình muốn gửi cái tín hiệu con trỏ chuột đó tới cái thằng base character này để nó di chuyển tới vị trí đó, thì mình sẽ kéo cái base character này vào đây, rồi mình sẽ gõ cái hàm di chuyển của nó. Thì sẽ bấm lại đây để copy cái hàm này cho nhanh, hàm set movement target vector 3D này. Thì mình sẽ dán đây, mình sẽ đưa cái vị trí nó là get mount vào. Đó, các bạn chạy game, bạn thích chuột đấy, thì như vậy thì nhân vật đã di chuyển thẳng tới cái vị trí mình click chuột luôn rồi. Kế tiếp mình sẽ gắn hoạt ảnh đứng yên và di chuyển vào cho nhân vật. Thì các bạn quay lại cái mã NPC. Đầu tiên khi chạy game nhân vật sẽ đứng yên, mình sẽ kéo cái animation player vào đây và play either. Kế tiếp khi mà mình set movement target thì nhân vật di chuyển đúng không? Thì mình sẽ thêm đoạn mã này, đổi lại thành run. Rồi khi nhân vật di chuyển đến mà vị trí đích chuột nó sẽ dừng lại, thì dừng lại mình sẽ cho nó chạy lại either. Thì cái code để xác định nhân vật có chạy tới cái vị trí mà mình đích chuột hay không chính là cái đoạn mã này là navigation finish. Thì khi mà nó đã hoàn thành cái việc di chuyển rồi đó, nó sẽ trở lại cái hoạt ảnh đứng yên. Thì bây giờ mình sẽ chạy game, di chuyển, đứng yên, di chuyển, đứng yên. Nhưng mà khi mà mình bấm di chuyển cái góc nhìn của nhân vật nó không có nhìn về hướng mà di chuyển. Như vậy thì trong nó cũng không có hợp lý. Mình sẽ thêm mã ở vị trí này, mình sẽ gõ cell, là cell có nghĩa là bản thân base character đó. Rotation là góc xoay, rotation chấm y bằng left angle. Mình muốn cho nó xoay cũng mượt mượt chứ không có xoay cứng mình dùng left angle. Thì tiếp tục đó sẽ là cái góc ban đầu, sau đó là hướng
hướng di chuyển thì mình sẽ sử dụng Arctan 2 Velocity X và Velocity Y. Cỡ queo của nó là 0.1. Thì thằng Arctan này cái gì, các bạn bấm Ctrl chuột trái thì các bạn sẽ đọc được doc của nó sẽ trả lại cái góc đi đến X và Y. Rồi mình sẽ bấm chạy game. Chỗ này mình hơi nhầm lẫn, là Velocity này sẽ là Z, bởi vì cái góc di chuyển trên mặt đất là theo trục X và trục Z chứ không phải trục Y. Mình cứ nhằm qua Blender. Đó, thì bây giờ nhân vật nó đã nhìn vào cái hướng mà mình click chuột và nó sẽ di chuyển theo hướng đó. Khi tới nơi nó sẽ dừng lại. Rồi mình cũng đã áp dụng animation vào trong cái phương thức di chuyển của nhân vật. Như vậy là đã xong nội dung của video ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào các video lần sau. Bye!